Nhà ta có khách hả cha? Vui quá nên cha quên. Đây là tiểu thơ Nguyệt Vân, nghĩa nữ của cha. Con gái, ra mắt Bùi huynh đi con. Xin kính chào nghĩa huynh. Vụng khéo nào ai chẳng có nghề, khó khăn phải lụy đến thê nhi. Được thời thân thích chen chân đến, thất thế hương lư ngoảnh mặt đi. Thớt có tanh tao ruồi đổ đến, gan không mật mở kiến bò chi. Thế nay vẫn trọng người nhiều của, lặng đến tay không ai kẻ gì. Ta không ngờ con cũng thuộc cả bài thơ này. Dạ thưa lão gia. Sao lại là lão gia? Chẳng lẽ ông già này không bằng lão tứ nhà ta? Dạ thưa. Hãy gọi ta là nghĩa phụ. Dạ. Lão gia, lão gia, lão gia ơi, lão gia, công tử đã về, công tử về rồi lão gia. Mời công tử vô. Dạ dạ dạ. Mời công tử vô. Kiếm cưng của cha về nè. Công cha tử. Ê, trời, sao té hoài vậy? Trời. Công tử, dạ. Có sao không? Thưa cha gọi gọi, con có mặt à cha. Con. Cha. Cha, lâu nay cha vẫn khỏe à cha. Ừ. Cha ơi, con nhớ cha quá cha. À. Cha. Trời, có sao không lão gia? Nhà ta có khách hả cha? Vui quá nên cha quên. Đây là tiểu thơ Nguyệt Vân, nghĩa nữ của cha. Con gái, ra mắt Bùi huynh đi con. Xin kính chào nghĩa huynh. Không dám. Ta cũng chào nghĩa muội. Ôi thật là vui, không ngờ ngày trở về của ta lại gặp một người xinh đẹp như thế này. Thương lắm à nhà. Thôi thôi. Vô nha, ta sẽ làm tiệc để mừng ngày con trở về. Quá, dạ. Mời. À, ê, trời, sao bé hoài vậy? Mày lộn xộn quá. Công tử đã về, công tử đã về, công tử đã về.